từ tâm từ tâm mong muốn hữu tình an vui như thể chính mình an vui sơ cơ tu pháp từ tâm hướng người cùng phái người mình kính yêu mong cho người ấy được điều hiểm nguy xa lánh tránh điều hiểm nguy lòng từ sinh khởi được vì mong cho người khác hiểm nguy xa lìa. người gần rồi đến người xa, người mình kính trọng lan ra người thường, lan dần đến người chẳng thương tức là người ghét một đường từ tâm, xó đi yêu ghét xa gần, không còn khoảng cách người thân kẻ thù, tâm từ định luật ngàn thu, xóa đi thù hận cho dù là ai lòng từ mở rộng trải dài khắp mười phương hướng gặp ai cũng từ thường xuyên an trú tâm từ tình thương trải khắp tâm từ vô biên bi tâm bi tâm mong muốn muôn loài Khổ đau sớm thoát ra ngoài khổ đau Thực hành tu pháp bi tâm Hướng người đau khổ nguyện thầm cầu mong Cho người khổ hết khổ mau Trú tâm trên nỗi khổ đau của người Bi tâm mở rộng khắp nơi Ai trên cõi đời chẳng có khổ đau Vào sinh ra tử như nhau Khổ đau muôn kiếp nguyện mau an lành bi tâm thương mọi chúng sinh, chuyển từ ác ý thành tình bao la, thương người như thể thương ta, là tâm bi mẫn, tiếc tha vô cùng. Hỷ tâm Hỷ tâm vui với muôn loài, thấy người thành tựu vui hoài trong tâm, hướng vào thành tựu của người mong cho người ấy không lìa thành công. Mở lòng hoan hỷ rộng ra, gần xa ai cũng như là thành công. Niềm vui hướng khắp đại đồng, không hề ganh tị thành công của người. Hỷ tâm mở rộng nơi nơi, sẽ thấy cõi đời tràn ngập niềm vui. Xả tâm xả tâm bình thản cõi lòng lặng nhìn nhân thế trong dòng tử sinh mọi người làm chủ nghiệp mình mọi người thừa tự nghiệp mình tạo ra ở gần hay ở cách xa ghét yêu bình thản nghiệp là chủ nhân dù cho cao thấp xa gần dù cho tốt xấu tự phần nghiệp thôi nghiệp nhân xưa đã tạo rồi bây giờ cho quả khổ vui tự mình bây giờ tạo tác nghiệp sinh tương lai vui khổ do mình tạo ra chúng sinh khắp cõi bao la tự mình tạo nghiệp vậy mà tuệ tri xả tâm bình thản diệu kỳ không yêu không ghét tuệ tri nghiệp hành